Chào các bạn. Thì hôm nay cái bữa cơm ngày hôm nay á sẽ có những món ăn ngon và cũng hết sức đơn giản. Đó chính là đầu tiên á là cái phần trứng chiên mình sẽ cuộn với lại bắp cải ha. Các bạn chiên khoảng 4 quả trứng, 4 quả trứng gì đó, rồi một cái bắp cải nhỏ nhỏ thôi. Món thứ hai là món đậu Hà Lan xào thịt bò. Đây là đậu Hà Lan nè. Đậu Hà Lan này mình đã tước rồi, các bạn tước hai cái đầu nó đi ha. Đây nè, các bạn thấy không? Để mình lấy cho các bạn coi. Đó, mình sẽ tước hai cái đầu nó đi như thế này. Đó, hai cái đầu. Rồi mình rửa sạch, mình ngâm muối, rồi mình vớt ra rổ để ráo. Chút nữa mình xào. Mình sẽ xào cái đậu Hà Lan này với thêm một chút xíu tỏi, cũng như là ướp vào trong cái phần bò để cho nó thơm ha. Vài củ hành tím để mình nấu canh. Món canh ngày hôm nay mình giới thiệu với các bạn đó chính là canh, cái này là rau má, canh rau má nấu tôm ha. Ok, thì đầu tiên mình sẽ đi nấu món canh trước, cũng như là thái lát thịt bò cho nó mỏng ra mà rồi mình ướp nó. Rồi bây giờ trước tiên nấu canh thì mình ướp cái phần tôm này. Tôm này thì mình đã rửa sạch, bóc vỏ rồi, các bạn lấy kéo các bạn cắt ra ha. Nó khoảng cục cục á, mình không có bầm ra, các bạn bầm ra ăn nó không ngon. Cắt cục cục như thế này nè, mình nấu canh mình nhai nó rất là ngon. Mình cho vào đây khoảng một thìa cà phê hạt nêm ha, nửa thìa cà phê muối, rồi một muỗng canh hành lá và ngò băm. Hành lá và ngò các bạn cắt nhuyễn ra cho vào, rồi một thìa cà phê tiêu. Ok, mình sẽ trộn cái phần tôm này lên và mình ướp nó khoảng 15 phút rồi mình đem đi nấu canh nha. Rồi bây giờ nấu canh thì đầu tiên các bạn bắt lên một cái nồi nước ha. Chờ cho nước nó sôi thì mình sẽ cho vào đây là một thìa cà phê muối hạt ha, khoảng 2/3 thìa cà phê đường phèn. Rồi mình sẽ cho cái phần tôm vào đây. Thì cái phần tôm thì mình cũng đã cắt thêm vài củ hành tím nữa các bạn, khoảng 3 củ hành tím ha. Các bạn một củ các bạn cắt làm 3 rồi các bạn cho vào thì cái nước canh mình nó sẽ thơm ngon hơn. Khi mà các bạn cho tôm vào các bạn nấu khoảng 2 phút ha, hoặc là đợi cho cái nước này nó sôi bùng lên trở lại thì mình sẽ cho cái phần rau vào. Rồi ha, khi cái nước canh các bạn nó sôi bùng lên trở lại thì mình sẽ cho cái phần rau má vào. Rau má thì các bạn nấu nó khoảng từ 2 đến 3 phút thôi thì nó sẽ chín rồi ha. Cái màu rau má chín thì nó rất là xanh. Rau má mình thấy nó bán cũng tương đối rẻ mà, đúng không? Ví dụ như 15.000 là một cái rổ, các bạn nãy các bạn thấy một cái rổ đầy như vậy. Mình mua về mình có thể nấu canh nè, ăn sống, ăn như rau sống vậy đó, hoặc là mình làm cái rau má nước dừa uống rất là ngon, mát. Rồi bây giờ mình sẽ tắt lửa. Ok, bây giờ mình sẽ rắc lên đây thêm một ít hành ngò băm nè, cắt nhuyễn nè, và một chút xíu tiêu cho nó thơm. Rồi ok, xong rồi đó các bạn, canh rau má nấu tôm ha, rất là đơn giản. Rồi bây giờ mình sẽ xào cái đậu Hà Lan với lại thịt bò nha. Rồi bây giờ để ướp cái phần bò này thì các bạn bằm nhuyễn khoảng 3 tép tỏi ha, mình cho vào. Bò thì mình cắt lát thật là mỏng. Mình cho vào đây là 2 thìa cà phê dầu hào. Dầu hào có nhiều bạn nghĩ rằng nó ngọt, thực ra nó có cái vị hơi mặn các bạn. Nên nếu như mà các bạn nêm dầu hào mà các bạn thêm nhiều muối hoặc là nhiều nước tương quá thì cái bò mình nó lại mặn quá đi ha. Thì với 2 thìa cà phê dầu hào thì mình sẽ cho vào đây là nửa muỗng canh nước tương. Cái này là 170g thịt bò nha các bạn. Rồi khoảng một thìa cà phê tiêu để cho cái bò mình nó được thơm. Rồi ok, mình sẽ trộn cái phần bò này lên. Mình ướp nó khoảng 15 phút ha các bạn. Rồi bò sau khi mà ướp thì bây giờ mình chuẩn bị là xào thôi. Các bạn phi một ít tỏi lên ha cho nó thơm rồi mình mới cho cái phần đậu Hà Lan vào. Ở nhà mình xài dầu phộng nên thường khi mà để nấu ăn hay gì đó là phải khử trước. Mình cho nó vào chảo các bạn ha, rồi mình để lửa lên mình khử nó khoảng 2-3 phút gì đó, để cho giống như là khi mà các bạn muốn ăn đậu phộng sống thì các bạn phải rang chín nó đi. Thì cái dầu phộng cũng vậy, nếu không giống như dầu ăn bình thường là mình cho dầu hay là mình cho đồ xào vào mình xào liền luôn cũng được ha. Thì cái này là chỉ có khử trước rồi mới ăn. Giả sử như các bạn trộn xà lách thì bắt buộc là mình cũng phải khử ha. Khử xong rồi mình cho nó vào chén cho nó nguội nguội rồi mình mới trộn. Ok, bây giờ mình sẽ cho cái phần đậu Hà Lan vào. Trộn đều ha, cho đậu Hà Lan mình nó áo một lớp dầu đi. Các bạn xào đậu Hà Lan nó khoảng 1 phút thôi rồi mình cho thịt bò vào. Các bạn nhìn màu xanh là đẹp ghê chưa? Cái đậu Hà Lan này nè, nếu mà các bạn nào mà muốn mở quán mà để bán cái món thịt đậu Hà Lan xào thịt bò đó thì mình nên luộc trước.
Thôi các bạn, mình luộc một cái số lượng lớn khoảng vài ký á, rồi mình luộc sơ thôi đúng không? Rồi mình cho nó vào trong một cái tô nước đá hay là tô nước lạnh để cho nó nguội, thì nó sẽ giữ được cái màu xanh. Rồi đến khi nào các bạn xào thì các bạn cho thịt bò vào ha. Xào thịt bò mà nó vừa tái rồi thì mình cho cái đậu vào, mình đảo sơ thôi. Thì lúc nào bưng ra cái dĩa, cái đậu Hà Lan nó cũng xanh mướt, nhìn rất là đẹp. Thì ok, bây giờ mình sẽ cho thịt bò vào. Mình xào nãy giờ được 1 phút rồi. Đó, thì khi mà cái thịt bò này nó vừa chín tới á, các bạn, nó vừa tái á, thì cái đậu Hà Lan nó cũng vừa chín luôn ha. Nó mềm và ăn nó ngon, nó ngọt. Quan trọng nhất là cái màu sắc của nó rất là đẹp. Rồi khi thịt bò nó vừa chín tới rồi thì mình tắt lửa. Tắt lửa ha. Các bạn có thể lúc này các bạn có thể là cho vào đây thêm một chút xíu bơ thì nó sẽ thơm. Nó rất là thơm. Bơ mình cho vào sau cùng các bạn. Rồi mình ăn nó sẽ thơm hơn là lúc mình cho vào mình chiên. Mình rắc lên đây một chút xíu cái phần đậu hành ha. Đậu hành. Rồi thêm một chút xíu tiêu nữa. Wow, nhìn thơm và rất là hấp dẫn các bạn. Ok, bây giờ mình sẽ làm cái món cuối cùng ha, là món trứng chiên. Thì trứng chiên nó có rất nhiều cách làm, nhưng mà hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn một trong những cái cách làm trứng chiên ngon mà mình biết nha. Rồi bây giờ để làm cái món trứng chiên thì đầu tiên thì mình sẽ phi cái phần hành tím ha. Các bạn cắt khoanh khoảng 4 đến 5 củ hành tím á, mình phi cho nó thơm lên, nó hơi vàng thôi ha. Thì mình sẽ cho thêm một chút xíu bơ vào đây, khoảng thìa cà phê bơ thôi cho nó thơm. Rồi bây giờ mình sẽ cho cái phần bắp cải vào. Cái này là mình đang làm nhân đó các bạn, nhân của cái món trứng chiên ha. Mình xào cho nó vừa chín tới. Cho vào đây thêm 2 thìa cà phê dầu hào. Rồi các bạn xào cho nó vừa chín tới thôi nha, đừng có xào cho nó chín kỹ quá. Rồi bây giờ mình tắt lửa được rồi. Xào nó chừng khoảng 40 giây thôi là nó ok rồi, nó mềm rồi. Thì thường trứng chiên chúng ta có nhiều cái món lắm, ví dụ trứng chiên với cà chua, rồi trứng chiên bắp cải, hoặc là trứng chiên mà các bạn đập hành tím rồi nước mắm cũng được ha. Thì hôm nay là mình làm cái phần trứng chiên cuộn bắp cải nha. Ok, bây giờ mình sẽ cho nó vào chén đi rồi mình bắt đầu đi chiên trứng. Rồi bây giờ để làm cái phần trứng chiên thì đầu tiên là mình sẽ cho vào trong cái đập 4 quả trứng vào trong cái tô ha. Lần này đập may mắn quá, không bị bể cái nào. Cái phần dầu thì mình cho vào chảo sẵn đi, rồi cho vào thêm nửa muỗng canh bơ nữa để chút mình chiên trứng cho nó thơm. Bây giờ mình sẽ đánh cái phần trứng này lên cho nó tan. Nếu như bạn nào dùng trứng gà thì mình sẽ, cái món trứng cuộn này ăn sẽ ngon hơn. Còn mình dùng trứng vịt thì nói chung là nó phải hơi chín một xíu. Nên còn nếu mà trứng gà thì mình có thể làm nó hơi tái ha. Hơi tái thì mình ăn cái trứng nó béo béo vậy như hồng đào các bạn, thì nó sẽ ngon hơn. Mà chắc cũng tùy người, tại vì nhiều người thì họ là thích ăn trứng chín, như mình thì mình lại thích ăn tái. Nên mình cảm nhận rằng cái trứng gà ăn tái nó sẽ ngon hơn là cái trứng vịt mình chiên chín. Rồi sau khi đánh trứng xong thì mình cứ để đây đi ha. Bây giờ mình sẽ bật bếp lên ha, mình nấu chảy cái phần bơ và cũng như là dầu ăn này. Rồi khi nào cái phần bơ này nó chảy xong thì mình sẽ cho trứng vào ha. Mình khuấy sơ sơ nó hơn các bạn, khuấy sơ sơ nó để cho cái trứng này nó hơi vón cục một xíu thôi, vón cục một xíu thôi. Đó, nó sẽ như thế này ha. Rồi khi nào các bạn thấy cái phần nước nó hơi sệt rồi đúng không, thì mình sẽ không có khuấy nữa ha. Rồi mình sẽ chờ đến khi nào nó hơi đặc một xíu đi. Đó, bây giờ mình sẽ cho cái phần nhân vào. Bây giờ mình sẽ chờ cho cái viền các bạn chờ cho cái viền trứng nó hơi cứng lại rồi mình lật lại nha. Mình lật cái phần này nè, mình lật qua đây tạo thành hình cái trứng con nhộng. Cái này bạn nào dùng chảo không dính thì nó sẽ dễ hơn ha. Rồi ha, sau khi lật lại xong thì mình sẽ có được một cái trứng hình con nhộng như thế này. Cái này các bạn dùng cái chảo nào mà nó có cái các bạn dùng cái chảo hơi phẳng một xíu ha thì nó sẽ đẹp hơn, còn không thì nó sẽ hơi gồ ghề một xíu.
Ok ha, mình chiên một xíu cho nó chín rồi mình tắt lửa là vừa. Nhìn rất là dễ thương đúng không các bạn? Ok, thì cái bữa cơm ngày hôm nay có những cái món ăn có thể là nó sẽ đơn giản nhưng mà rất là ngon các bạn. Đầu tiên như là canh rau má nấu tôm nè. Cơm canh rau má thì ăn này nó mát nè, tôm thì ăn nó dai dai ngon, và canh thì nó cũng thơm nữa. Cái món thứ hai là cái món mà đậu Hà Lan xào thịt bò. Món này mà mấy ông ở nhà uống nhậu với lại bia cũng rất là thích hợp ha. Đậu Hà Lan thì ăn nó ngọt, nó giòn, thịt bò ăn dai dai. Và cuối cùng cũng là một cái món rất là đơn giản, cái này là mấy đứa nhỏ rất là thích, đó chính là trứng chiên cuộn bắp cải. Cái món này thì nó có nhiều cách làm lắm, các bạn có thể là xào bắp cải rồi các bạn đổ trứng lên ha, các bạn cuộn lại, hoặc là mình để như thế mình cắt ăn cũng ngon ha, nhưng mà mình làm mình cho nó màu mè một xíu thôi. Và một điều cuối cùng nữa, nếu như các bạn cảm thấy thích bữa cơm ngày hôm nay thì đừng quên bấm like và bấm đăng ký channel. Và cái chữ đăng ký nó có cái chuông á các bạn, khi mà các bạn bấm vào cái chuông đó luôn á, thì khi mà mình up một cái video nào đó mới các bạn sẽ nhận được thông báo ngay luôn ha, mình vào mình coi liền luôn, biết hôm nay nấu món gì, khỏi phải suy nghĩ nha. Ok, cảm ơn các bạn rất nhiều.